295 rồi. 295. Rồi. Đây là cái miếng đất đây trên đó. Này làm trung tâm tiệc cưới luôn. Tức là cái này trải thành thảm cỏ cho sạch sẽ làm trung tâm tiệc cưới. Hoặc là mua là chú có mua được giá là bán luôn. Đó, giờ lô này đẹp, cái tiềm năng đây là cao. Đất ở đô thị chứ không phải đất ở nông thôn nhé. Bây giờ cái trung tâm hành chánh làm đó ra đường này luôn. Ô tô chạy mấy hướng luôn. Ba hướng. Ba hướng. Hướng này này, đó, hướng này là một hướng ô tô vô này. Đó, là một hướng này, quay qua đó này. Cùng ở đâu quay đâu rồi. Hướng này này. Ra đây quẹo phải á là ra bờ kinh này. Hướng trong này ra là ok hơn hướng trung tâm hành chánh của huyện Thủ Thừa này. Tập trung ở đó hết luôn. Đó. Nên cái này giống như là cũng kẹp tên để bán thôi chứ cái này cũng để 2 lô luôn mà. Cái này vở cà phê cũng ok, góc lô góc mà. Đó, thấy chưa? Đó, cứ được giá là bán thôi. Ok. Lô góc cũng là tuyệt vời.